store hàng tiêu dùng Nhật Hàn. Thì cửa hàng của mình thì chuyên về các sản phẩm Hàn Quốc cũng như là Nhật Bản, chuyên về dòng hàng nội địa. Thời gian đầu khi mà mới bắt đầu khai trương cửa hàng ấy thì mình cũng hay quản lý hàng hóa bằng cách thủ công thôi, tức là hàng ngày mình sẽ ghi chép vào trong sổ sách. Thì như thế thì mình thực sự là mình cảm thấy rất là mất nhiều thời gian và nó cũng không đem lại hiệu quả. Nó rất là tiện lợi, bởi vì khi mà mình không ở cửa hàng ấy thì các bạn bán hàng gì thì nó cũng gần như là báo ngay lập tức cho mình là ở cửa hàng đã bán được các sản phẩm gì. Và nhiều khi mà mình muốn thống kê các cái báo cáo, ví dụ như báo cáo hàng hóa hay là báo cáo cuối ngày ấy, thì kể cả lúc mà mình đi du lịch thì mình có thể thao tác ngay trên điện thoại được. Khi mà mình bất kể mình gặp những cái trục trặc gì khi mà mình sử dụng phần mềm, như là các tính năng mình chưa được rõ hoặc là mình có thao tác sai, thì các bạn đều tiếp nhận thông tin rất là nhanh chóng, tận tình, và đặc biệt là các bạn xử lý rất là chuyên nghiệp, và gần như là mình không bao giờ mình phải chờ đợi để được giải quyết. Chắc chắn rằng là sau này các cái chuỗi cửa hàng của mình sẽ luôn luôn đồng hành cùng với cả KiotViet. Cảm ơn KiotViet đã mang lại được cái sản phẩm mà nó rất là có ích đối với những cái người kinh doanh như mình. Quản lý bán hàng dùng KiotViet.